Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách sửa quần jean cũ thành váy jeans. Đầu tiên mình tháo chỉ ở phần đũng quần ra, chúng ta sẽ tháo phần ống quần ra trước. Phần đũng quần ở mặt trước mình sẽ tháo cho đến sát phần dây kéo. Ở mặt sau mình tháo đến khoảng cao hơn đáy túi sau một chút xíu. Sau đó chúng ta sẽ cắt ống quần đi. Thì tùy theo bạn muốn mặc dài hay là ngắn thì bạn sẽ cắt nhiều hay ít. Ở đây mình chừa dáng váy hơi dài để lát nữa mình có thể tiếp tục điều chỉnh sau. Mình gập hai bên của ống quần chồng lên nhau, gập mép lại sao cho thật phẳng và ghim. Chúng ta sẽ dùng phần chân quần khi nãy vừa mới cắt để lấp khoảng hở của váy. Sau đó các bạn may theo như hướng dẫn. Đây là chiếc váy sau khi mình đã may xong. Mình cắt những cái phần vải dư đi, xong rồi mình bỏ vào máy giặt, mình giặt qua một lần thì cái phần lai váy nó sẽ tưa ra một cách rất là tự nhiên. Như vậy là chúng ta đã có được cái chiếc váy jean mới. Váy jeans có thể kết hợp với tất cả các loại áo như là áo thun, áo len, áo crop top hoặc là sơ mi. Hy vọng các bạn thích video clip này của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong các tập sau.